không nói một câu, chính là một câu A-di-đà Phật. Ngoài câu A-di-đà Phật ra không nói một câu nào. Bạn quyết định thành Phật, quyết định thượng thượng phẩm giảng sanh. Vì sao vậy? Không có lời nào đáng nói. Nói ra đều là những lời thừa. Bạn nói ra những lời nói đều là tiếp nối sáu cõi luân hồi. Ta bắt đầu từ ngày hôm nay không tiếp nối sáu cõi luân hồi nữa, không nói chuyện. Bạn chào hỏi với ta A-di-đà Phật. Cho dù bạn nói cái gì nhiều hay ít, A-di-đà Phật, một câu ta cũng không cho nó lọt vào. Tâm của bạn mới thanh tịnh, khẩu nghiệp của bạn mới chân thật có thể tiêu được sạch trơn. Ý hòa đồng giải cùng ở ngay nơi đây nhất định là pháp hỷ sung mãn. Các vị chân thật có thể đến được cảnh giới này, bạn 24 giờ niệm Phật nhất định sanh tâm hoan hỷ, không mệt không chán. Bạn sẽ không mệt mỏi. Niệm mệt rồi, nghỉ ngơi một lát. Cho nên nghỉ ngơi, tôi khuyên đồng tu không nên cởi áo tràng ra. Chúng ta mặc áo tràng niệm Phật, không cởi áo tràng ra, nghỉ ngơi chút lát. Nghỉ ngơi khỏe rồi, phải mau vào niệm Phật đường. Tự động tự phát, không cần phải có người đến gõ cửa kêu bạn, vậy thì không tốt. Chúng ta có người đến gõ cửa gọi bạn hay không? Có. Mỗi một đơn vị chúng ta có một người trưởng liêu. Các vị chính mình tuyển cử, chính mình chọn lựa. Họ xem thấy thời gian đến rồi, bạn vẫn còn lười biếng, sẽ đến gõ cửa bạn. Ở niệm Phật đường có Pháp Sư. Trong các Pháp Sư cũng có người chuyên môn phụ trách làm công việc nhắc nhở. Trong niệm Phật đường gọi là tuần phan. Ngay khi bạn niệm Phật bị hôn trầm, ngủ gật trong niệm Phật đường, xem thử tương lai chúng ta dùng phương pháp gì. Niệm Phật đường thời xưa dùng tuần phan. Có một cái phan nhỏ, phan ở trên đầu của bạn, ở trên mặt của bạn đảo vài cái, làm cho bạn tỉnh lại. Ở đây không như thiền đường là dùng hương bản, dùng nó để đánh. Ở đây chúng ta không đánh, dùng tuần phan hoặc là dùng phất trần cũng được. Dùng phương thức này để nhắc nhở mọi người. Đây chính là hợp tác lẫn nhau, chân thật làm đến được pháp hỷ sung mãn.